cách xử lý lửa của anh rất là tuyệt vời. Tức là bò ngoài sẽ là chín, còn trong sẽ là hồng, là medium rare. Em có thể cảm giác như ăn hai con sốt như thế này. Hôm nay tụi em thì sẽ giới thiệu với các bạn thực phẩm thượng hạng đến từ các bạn được cung cấp bởi thực phẩm cao cấp Việt. Hiện tại ngày hôm nay ở đây có rất nhiều những đầu bếp. Đây là anh Hải, đây là anh Viên, đấy, chuyên gia ẩm thực Hải Phòng. Đây là anh Nội, đây là anh Cường nha. Ở trong những khách sạn quốc tế như Pearl River, như Pearl Sẽ là món bò lúc lắc dựa thêm tất cả các nguyên liệu và gia vị ở đây. Sẽ là món sốt nấm theo kiểu phong cách Việt Nam nhưng mà fusion. Sẽ làm món mì sa bò kết hợp Nhật Bản và Việt Nam. bánh làm bò phở phô mai cùng đi theo con đường ẩm thực rất lâu năm. Hôm nay được giao lưu với các bếp trưởng thì nói thật rất là vinh dự. Tiếp theo cái món thứ hai, em cũng là làm món bò lúc lắc là dựa theo cái tất cả các nguyên liệu gia vị có sẵn ở đây. Thì cái gia vị đầu tiên, nguyên liệu đầu tiên đó là thịt bò. Thì nguyên tắc của thịt bò Fuji này chúng ta chỉ được giã đông 50% là ngon nhất. Thứ nhất để đảm bảo thớ thịt của miếng bò Fuji nó được mềm, nó không bị lát ra. Cái thứ hai nữa là để đảm bảo giữ được đủ dinh dưỡng trong cái món ăn. Thì giai đoạn đầu tiên thì anh Viên sẽ giúp em cắt thái miếng thịt bò này theo đúng cách của món bò lúc lắc. Trước tiên theo sau đó ta sẽ đến giai đoạn thứ hai là giai đoạn tẩm ướp. Để tẩm ướp cái này thì cũng rất là nhanh thôi, bởi vì là miếng thịt bò ở Fuji nó sẽ được sản xuất theo một cái quy trình công nghệ rất là đảm bảo về dinh dưỡng. Thì ta chỉ cần ướp những thứ gia vị rất là đơn giản, ví dụ như là một chút đường, có một chút muối và cuối cùng là một chút tiêu. Và ta sẽ đảo đều lên trong vòng 15 phút là sẽ thực hiện. Em muốn dùng cái rau củ gì? Ta sẽ dùng các loại rau củ có sẵn ở đây như ớt xanh này, ớt đỏ, hành tây. Cái đấy phụ nhá. Thì gồm 3 loại đấy. Và trong quá trình này thì anh Hải giúp em giai đoạn bóc tỏi. Hành tây là một trong những nguyên liệu không thể thiếu được trong cái món bò này. Em có dùng hành hoặc dứa không? Dầu nóng được khoảng tầm 7 đến 80%. Dầu nóng ta sẽ cho tỏi vào kỹ hơn. Rất dễ ăn. Tiếp theo đó là ta sẽ cho tất cả rau củ quả. Khi ta cho rau củ quả vào ta đảo ra một cái mùi đặc trưng của tất cả những nguyên liệu rau như cái rau gì đó. Và nó sẽ tẩy bớt những mùi trong mùi hôi. Dẻo đấy. Em của anh mà. Rất là hấp dẫn đấy. Và chín được khoảng tầm 60-70%, ta bắt đầu cho nước sốt. Bởi vì là mình thực hiện chính luôn cái nước sốt của Fuji. Fuji có một cái nước sốt rất đặc trưng riêng. Để mà tăng lên độ thơm thì thực tế ra là cái món ăn của em ấy, em cũng rất thích mùi vị đặc trưng của tiêu. Nên trong quá trình nấu gần được chín thì em sẽ cho thêm tiêu. Và Thảo chuẩn bị cho anh một ít nước sốt nhỉ? Vâng, đây. Có em đây. Khi bò được khoảng tầm 6 đến 70%, ta sẽ đổ nước sốt. Cũng có Hay gói luôn đấy. Giai đoạn của nước sốt này nó sẽ làm cho bò tránh khô, nó giữ được cái độ mềm và độ thơm của bò. Và nước sốt Fuji này cũng rất là thơm, đặc trưng của hương vị Fuji, hương vị bò Fuji. Nước sốt này nó có sẵn này, tặng kèm theo thịt bò rất là tiện. Ok. Nước sốt cũng đến từ Nhật Bản luôn. Vâng, nước sốt này nhập khẩu từ Nhật Bản đấy ạ. Cho nhà cung cấp đi. Vâng. Thương hiệu Rất là tiện lợi cho các chị em. Các chị em chỉ việc mua về và dùng sẵn nước sốt của Fuji luôn. Và cuối cùng thì ta sẽ được một món bò lúc lắc sốt Fuji, đậm đà hương vị bản sắc của Nhật Bản. Thịt bò, đồ của bò thơm quá rồi, cảm ăn quá. Nhìn màu sắc hấp dẫn nhỉ? Dĩa đâu rồi. Ok.
Và cái giai đoạn cuối là giai đoạn của rất là quan trọng của cái món này là anh em mình phải cùng nhau thử. Anh tưởng mình anh em. Anh em mình đối với thử. Ôi đủ anh ạ. Cho anh em. Xin phép em ăn thử miếng thịt bò trước bởi vì em rất thích ăn thịt bò. Ăn vừa vừa thôi. Không tham thế. Anh để em phải ăn. Đây tình bảo. Ôi giời thôi. Anh nhiều tuổi để anh ăn nhiều chứ. Đây để anh nhìn nhá. Em sao? À, bốc tay luôn hả? Chơi luôn, chơi Giời ôi, ngon đấy. Thực ra là cái nước sốt Fuji này rất là ngon. rất là ngon. Rất là ngon. Em. Ta chỉ cần Dễ nấu. Đơn ta chỉ giản. cần một vài thao tác thôi là đã ra được một món bò lúc lắc. Bây giờ đi lượt em nhá. Ok anh. Thế bây giờ Em muốn giới thiệu với mọi người em làm món gì? Thì có thực ra cái thực chất cái bò Fuji này nó rất là ngon rồi. Ok. Đấy, cách chế biến của mình đổi hương vị. Hôm nay anh vừa làm món bò áp chảo bít tết áp chảo rồi. Anh làm bò lúc nắc rồi. Thì em sẽ làm cái bò của Nhật này. Em sẽ làm hương vị của Việt Nam luôn. Ok. Đấy, hương vị thiên nhiên của Việt Nam. Thì em sẽ làm cho như đây là sẵn đây thì có những gia vị của Việt Nam rồi. Thì như khoai tây cũng ở Việt Nam này. Rồi nấm Việt Nam đấy. Em sẽ làm món sốt nấm theo kiểu phong cách Việt Nam nhưng mà fusion theo kiểu Âu. Hay đấy. Yeah, chào các anh. Thịt bò nó rất là ngon. Mình làm theo cách của mình thôi. Dấu lưu. Mình sẽ làm những cái củ quả này ăn kèm với bò thì nó sẽ chống ngán. Trái thơm này thì ra ăn mấy cái đồ áp chảo bò rất là ngon. Còn tỏi Việt Nam, tỏi ta rất là ngon, rất là thơm. Tỏi bóc lông. Sử dụng nước tỏi bóc lông một chút, nhưng mà hương vị nó lên thì rất là đặc trưng, rất là sâu. Đây còn gọi là món ăn kết hợp với bài thuốc. Ok. Rồi, Anh vâng, cảm ơn anh ạ. Không phải run đâu Quỳnh ạ. Như kiểu lần đầu tiên có một anh bạn gái à? giai đoạn này là gọi là giai đoạn gì Quỳnh nhỉ? Giai đoạn này là giai đoạn áp chảo ạ. Áp chảo. Vâng. Cho miếng thịt bò nó xe lại Và tạo hình nó nguyên miếng, giữ được cái độ ngọt nguyên bản. và mình sẽ cho cái khoai này, khoai cũng của nhà cung cấp luôn. Khoai này cũng được chế biến bổ cau, chế biến và tẩm ướp rất là ngon rồi. Rán thôi. Đấy, chỉ việc rán và áp chảo này mình sẽ cho vào. Thế nhưng cái bò này đem về nướng tại nhà các chị em tại nhà ăn gia đình rất là ngon. Cái này nó cũng dễ. Cái thực phẩm cũng vừa tiền với chị em lựa chọn. là bánh đa cua, phải có bánh đa và cua. Hoa này là hoa vẫn ăn được anh nhá. Trong cái hoa tức là nguyên liệu của mình là chế biến là để ăn được. Ăn được hết. Hoa này rất là ngon. Hoa Đấy, được. tức là hoa decor. Hoa này là hoa mẫu đơn. Vâng, cái bé nó rất là ngọt. Ăn được. Vâng, còn ngọt. Giờ là sẽ dội sốt. Để làm. Mắn chưa? Bóc vào trong khi mình nhìn thấy món ăn là tự nhiên cái vị tiết nó tiết ra. Đấy. Mình xong Món mới của Quỳnh nào? Rượu của em đâu? Chúc mừng nha, chúc mừng. Là bò chứ không phải dê. hôm nay anh chuẩn bị làm món gì nhỉ? Anh làm bò phủ phô mai. Rồi ok. Ok. Em sẽ phụ anh phép cho bọn trẻ con nữa là
sẽ sử dụng cái bò Fuji của nhà cung cấp và sẽ làm món mì sa bò kết hợp giữa Nhật Bản và Việt Nam. Em sẽ phụ hai bác ở vấn đề ăn. Nhà tài trợ bên cạnh mà. Cái món rượu vang nó không lên được. Trước khi xào nấu gì đó chúng ta phải trong lúc chờ đợi chúng phải thì để chảo nó nóng. Trong nó rất lâu. Chờ đợi mình phải uống rượu vang. Đúng rồi. Sẽ phải mời ăn. Vâng. Em thì biết hai anh lâu rồi nhưng hôm nay em mới được ăn. Đích thân hai anh nấu. Và chúng ta xem để cái chảo nóng chúng ta nên xem lại cái để cái tay trên cái chảo xem cái độ nóng thế nào. Cái này độ nóng nó cảm nhận được là sẽ truyền vào cái ấm vào bàn tay chúng ta biết là độ nóng của chảo. Cái kiểu hàm ma công đấy hả? Chứng tỏ là tay anh Cường rất nóng. Phi tỏi băm anh cứ lấy thoải mái đi anh. Đây. Ta đảo bò nó săn lại một chút. Sau khi bò hơi săn một chút chúng ta phải cho nấm hương. Đây là nấm hương tươi nhé các bạn nhé. Ta sẽ vẫn sử dụng cái nước sốt của nhà cung cấp. Khi cần được thì chúng ta sẽ cho thêm cải xanh. Thứ nhất là ăn cho đỡ ngán. Chút cà rốt tạo màu sắc thơm phức. Kết hợp giữa bò và rau chín chúng ta sẽ cho mì vào. Mì đây tôi sử dụng mì tôm nhé. Mì tôm khi đã trần rồi thôi. Giữa mì và nước sốt. Các hoàn thiện món mì sa bò. Cái này ngon. Vậy là món mì bò đã xong. Con nào sẽ hấp dẫn? Hôm nay làm pizza. Ra nào. Để Yên bố bắn tiếp cái này. hôm nay làm món pizza. Thịt bò phô mai. Nào. Vũ khí mạnh nhất rồi. Đây, vũ khí mạnh nhất. Trông giống Hep Queen này là giống gì? Siêu nhân đâu? Siêu nhân khò ga. Em chỉ kho cái là nhiều chết tươi. Ba cái này là kho mọi người làm bảo người. Không chết luôn đấy, kho mà chết. Món này hấp dẫn quá đấy. Anh dụ được trẻ luôn mà, anh làm cho trẻ mà. Các cháu bỏ món pizza. Đấy, trời ơi. Các cháu lại tưởng là pizza. Cháu giỏi quá. Bởi vì cháu đã chính xác 100%. Anh ơi, nhưng mà cái món này mà nếu chị em chế biến là hơi vất vả ấy. Bởi vì ở nhà này không có bò này thì làm thế nào anh? Tôi phải dùng lò đúng không? Lò nướng ngon quá. Nó nướng được mà. Bên dưới là lửa, bên trên như lửa. Chín bằng nhiệt. Món ăn đã hoàn thành. Hôm nay là xin cảm ơn nhà cung cấp. Dạ vâng. Em xin cảm ơn hai bác. Qua đây đó. Thế ăn món nào nào? Ok, món của bác đắt hàng quá nhỉ. Này các con ơi. Giống pizza nhỉ? Giống pizza nhỉ, mì này. Này, đây. Cẩn thận nóng nhá. Nóng quá hả? Nóng quá không ăn được à? Bi, nhưng mà phải ăn từ từ cháu nhá, cũng nóng quá bỏng cái đấy. Nào. Lật chưa? Lật chưa? Cái mì này thực ra là nó thành rất là hợp với túi tiền gia đình. Nào, cái gì? Nào. Đây, cho Nguyệt ảnh cái này ăn cho to. Ồ. Đây. Đây. Có nóng không? Có. Nóng quá. Em cắn cắn bò.
Món này dụ được không? Cho một like rồi nào. Rơi. Ngàn like. Sao phát biểu? Hỏi như thế nào? Ngon béo đúng không? Xin miếng nào. Cái mì này. Xong là mấy con lại chuyển sang món này đi. Đấy, xong chuyển sang mì đi. Chuyển sang mì đi. Ui mẹ mẹ Rồi, con ăn mì. Ui mẹ ơi nó chảy. Có cả một mì không? Không đốt đâu, không đốt. Bình thường con vẫn đớp mà. Con tao vừa rồi nhỉ? Con tao vừa rồi luôn nhỉ? Không cả ngon chứ. Ngon quá. Bố là bố cứ chơi ngón tay này. Còn mình tên hả? Đấy. À, tên hả? Ngon quá. Ngon ở pin chung thấy hết là Bỏng quá cô ạ. Bình thường mà lên trên Đâu bắp á? sân xếp bia thì chắc gì đã được kêu kiểu làm kỹ như này. lên ăn cùng á. Nóng nhưng mà ngon chúa. Nóng nhưng mà ngon à? Vâng ạ.